C10, nếu mọi người đang dùng những chiếc máy như kiểu Fujifilm X-T30 hay những chiếc máy Fujifilm X-E2S hoặc những chiếc máy cao cấp hơn như X-T3, X-T4, XS1, XS2 mà cần một chiếc ống kính đúng chất, ngon, bổ, rẻ thì hôm nay mình ở đây để giới thiệu tới mọi người một chiếc ống kính đến từ hãng thứ ba, hãng Sigma với tên Sigma 30 f1.4. Nếu có mọi người chơi máy ảnh đã lâu thì không lạ lẫm gì chiếc ống kính này cả. Chiếc ống kính này đã có trên ngàm của khá nhiều hãng rồi, ví dụ hãng Sony, ngàm Canon M, ngàm M4/3. Nhưng với ngàm Fuji thì đây là lần đầu tiên những chiếc ống kính fix chất lượng cao, giá rẻ đến từ những hãng thứ ba cao cấp như Sigma đã xuất hiện trên máy ảnh Fujifilm rồi. Ok, và chúng ta cùng đến với bài review chiếc ống kính Sigma 30 f1.4 dành cho ngàm Fujifilm nhé. Ở video này thì các bạn sẽ biết được những thứ sau. Đầu tiên đó chính là những thứ liên quan đến chiếc ống kính này, từ lịch sử ra đời, cấu tạo ống kính nó như nào và nó có được ưa chuộng trên thế giới không. Thứ hai, mọi người sẽ biết được trải nghiệm khi sử dụng chiếc ống kính này. Điều thứ ba, một điều mọi người cũng cực kỳ quan tâm khi lựa chọn ống kính đó chính là chất lượng hình ảnh nó như thế nào, có tốt không. Cái cùng, đây có phải một chiếc ống kính dành cho bạn, nó có xứng đáng với giá tiền không và có đáng chọn không. Ok, chúng ta cùng đến phần 1 nhé. Về lịch sử chiếc ống kính này, đây là một chiếc ống kính dành cho máy ảnh crop, nên khi quy ra góc nhìn trên chuẩn full frame 35mm thì nó khoảng 45mm trên một cảm biến crop 1.5 của máy ảnh Fujifilm này. Tính ra thì nó sẽ là 45mm, khá gần với góc 50 và cũng khá gần với góc 40. Một góc nhìn rất hợp lý để mọi người có thể chụp ảnh chân dung, đường phố, chụp đa thể loại. Đây là một cái tiêu cự cực kỳ phổ biến kể từ thời máy phim đến giờ rồi. Cũng cực kỳ dễ làm, cũng như có thể sử dụng được với tất cả mọi người. Ngoài ra với khẩu độ lớn tới f1.4 thì mình nghĩ đây là một trong những ống kính cực kỳ phù hợp dành cho chụp ảnh chân dung, đặc biệt là dành cho những người mới chưa quen chụp những góc siêu rộng hoặc những góc siêu hẹp như 85 hay 135. Chiếc ống kính này ra mắt lần đầu tiên vào tháng 3 năm 2016 với phiên bản ngàm là ngàm Sony E nhá. Đó chính là những cái phiên bản ngàm dành cho máy ảnh Sony ấy. Khi ra mắt thì ống kính cũng gây được tiếng vang lớn và được rất nhiều người lựa chọn bởi vì giá nó rất rẻ. Ngay từ đầu ra mắt nó là có 300 đô, bây giờ hiện tại với những phiên bản này thì nó cũng chỉ khoảng tầm hơn 200 đô, 250 đô một tí thôi. Quy ra tiền Việt thì nó khoảng hơn 6 triệu một chút so với những cái ống kính mới này. Cũ thì sẽ rẻ hơn một tí. Khi ra đời thì chiếc ống kính này là phiên bản nâng cấp của hai đời trước, đó chính là đời Sigma 30 f2.8 và non ạt. So với những đời trước nhỏ gọn nhưng mà khẩu độ bé thì ít được người lựa chọn hơn. Nhưng với chiếc ống kính với khẩu độ f1.4 này, đồng thời với mức giá siêu rẻ so với những chiếc ống kính Sony thì Sigma 30 f1.4 ngày càng phổ biến, trở thành một trong những chiếc ống kính quốc dân dành cho mọi người. Hiện tại Việt Nam cũng rất nhiều người ưa thích chiếc ống kính này, kể người nghiệp dư, những người chuyên nghiệp đều có thể sử dụng trong việc chụp chơi cũng như việc làm nghề. Và bây giờ chúng ta đã có trên ngàm Fujifilm, một trong những cái ngàm mà rất ít ống kính, hệ ống kính nó khá là ít, đặc biệt là đến từ những hãng thứ ba cao cấp, ví dụ như là Sigma hay Tamron, thường thì chỉ mở cho những hãng như kiểu là Vichok, Vichục, nên nhiều khi những người dùng Fuji cũng không hài lòng lắm về việc này. Và mình nghĩ cái bước đi này của Fuji khá hợp lý khi mở rộng thêm cái mã nguồn ngàm để có thể thêm nhiều hãng cao cấp vào làm đa dạng phong phú hệ lens hơn. Và đương nhiên những cái nổi bật nhất đó chính là f1.4, khẩu độ rất là lớn, cho chúng ta 1/3 stop ánh sáng so với f1.8, cũng như khả năng xóa phông mù mịt hơn, đã hơn rất nhiều so với những chiếc ống kính 1.8 hay là f2.8. Hãng công bố thì chiếc ống kính này có 9 thấu kính nên đem lại sự sắc nét, độ nét rất là cao, và mình tin điều này cũng sẽ cực kỳ chuẩn xác bởi vì Sigma luôn luôn nổi tiếng về cái việc sắc nét này rồi, và bản Sony mình dùng rồi cũng đã chứng minh được điều đấy. Nhưng để kiểm chứng thực tế thì chúng ta cũng đi đến với những bài test ở phần tiếp theo nhé. Về thiết kế bên ngoài, chúng ta thấy ở đây, đó, thiết kế bên ngoài. Cái chất lượng hoàn thiện mình đánh giá khá là xuất sắc so với cái giá tiền mà các bạn bỏ ra, chỉ khoảng 5-6 triệu. Đó, nổi bật nhất chúng ta sẽ có một cái thiết kế, một cái độ hoàn thiện giữa nhựa và kim loại. Đó, ngàm thì là ngàm bằng hoàn toàn kim loại nhá. Ở trên này thì sẽ đưa mix giữa nhựa và kim loại cho mọi người. Đó, so với bản Sony thì nó có gì khác? Mình thấy đây là một nâng cấp cực kỳ đáng giá này. Đây là chúng ta sẽ so với bản Sony. Đó, các bạn thấy so với bản Sony thì bản Sony sẽ không có gioăng cao su này, và bản của Sigma sẽ có thêm gioăng cao su này. Ngoài ra cái gioăng cao su này nó có tác dụng gì? Thì cái gioăng cao su này có tác dụng đó chính là chống chịu nước cơ bản và bụi cơ bản. Ví dụ mình đi trời mưa, mưa nó hơi lấm tấm hoặc là mưa hơi nặng hàm một chút thì cái việc có thêm cái gioăng cao su này sẽ có ích hơn rất nhiều trong cái việc mà bạn chụp với những thời tiết đấy và không lo cái việc mà bị hỏng hóc hay là ẩm mốc ở bên trong.
Ngoài ra cái việc nâng cấp thêm gioăng cao su này thì những cái khe hở giữa các khớp nối giữa các ống cũng phải được hoàn thiện chắc chắn hơn, chứ không phải là chỉ ở mỗi cái phần thêm một cái gioăng cao su đơn giản đâu. Mình nghĩ là Sigma đã hoàn thiện của nó ở một mức gọi là hoàn hảo hơn so với cái kẻ tiềm nhận, đó chính là dành cho ngàm Sony đâu. Đó, như các bạn thấy bề ngoài của nó cũng vậy, nhìn trông khá giống nhau như vậy nhưng mà chỉ khác nhau một chút về cái gioăng cao su này thôi, đã làm ở hãng tốn khá nhiều công đấy, không chỉ đơn giản thôi. Khi chúng ta ghép với những chiếc máy như kiểu có khả năng chống chịu thời tiết, ví dụ như là XT3, XT4, XT2 hay XS, XH thì đây là một combo cực kỳ yên tâm dành cho người dùng. Ngoài ra thì chúng ta vẫn thể thấy nổi bật ngoài bên ống kính, đó chính là một cái chữ C thể hiện cho cái dòng này của ống, một cái dòng có chất lượng cao trong tầm giá rẻ hơn dòng ạt, và có cái vòng cao su rất lớn này để mọi người có thể xoay MF. Đó. Ngoài ra thì trên ống vẫn có những thông số cơ bản để mọi người biết, ví dụ là tiêu cự bao nhiêu, khẩu độ là f1.4, loại này là loại gì, và phi của nó là phi 52 nhá. Một cái phi filter khá là dễ kiếm, không khó lắm. Đây, trên đây ghi tất cả những thông số các bạn cần. Và ống thiết kế khá đơn giản, khá nhẹ khi cầm trên tay. Ống thì đi kèm với một cái hút. Cái hút này thì là bằng nhựa thôi, bên ngoài thì được chăm chút khá là kỹ, đó chính là chúng ta sẽ có thêm một cái lớp cao su này để có thể mang cái tính chất mà khi mọi người xoay vặn thì nó sẽ bám dính hơn, cũng như là thể hiện cái sự chi tiết của hãng trong từ những cái chi tiết nhỏ từ cái hút này luôn. Có một cái điều mình không biết có xảy ra ở phiên bản của Fujifilm không, đó chính là khi mình hồi xưa mình dùng con Sigma 30 này cho ngàm Sony khá là nhiều rồi, thì dùng một thời gian cái việc lắp ra lắp vào của ống kính của hút này nó sẽ mất dần gọi là cái sự liên kết đi, đó là nó sẽ càng ngày càng bị lỏng đi ấy. Thì không biết nó có xảy ra trên cái phiên bản Fujifilm hay không thì thời gian mới trả lời biết được, nhưng kinh nghiệm mình với cái bản của Sony thì nó là như vậy, mọi người có thể tham khảo thêm nhé. Ở đây sẽ là bài test về tốc độ lấy nét của ống kính. Đó, ở đây thì mình sẽ test gần và test xa nhé. Khoảng cách lấy nét của chiếc ống kính này là 30 cm, không quá gần, nên mọi người lưu ý với chiếc ống kính này thì sẽ khó có thể chụp hay quay được những cảnh cận mà mọi người sẽ phải crop vào. Ok, bắt đầu chúng ta sẽ vào lấy nét này. Đó, tốc độ lấy nét thì như mọi người thấy ở trên video thì nó không quá nhanh cũng không quá chậm, nó mức bình thường, nhưng so với ống hãng thì tốc độ lấy nét nó thua thiệt hẳn. Nó không thể nào hơn được ống hãng được. Kể cả những dòng như kiểu XC35 thì nó cũng hơn về motor lấy nét so với con này. Đó. Bản chất thì chiếc ống kính này từ trước đến giờ nó không quá mạnh về tốc độ lấy nét, chỉ ở mức trung bình, gọi là tạm chấp nhận được thôi. Đó. Về lấy nét khi quay phim thì đây sẽ là video từ ống kính, bạn thể tự cảm nhận nhé. Đó, nói chung khi lấy nét quay phim thì ống nó sẽ đỡ giật hơn, nhưng cái hiện tượng mà gọi là giật nó lấy nét không được mượt cho lắm đây. Mặc dù ánh sáng cũng như cái vật thể mình lấy nét nó tương phản rõ ràng, ánh sáng được cung cấp đầy đủ trong cái studio ở bên mình rồi. Đó. Đây, nó vẫn sẽ có hiện tượng giật một chút. Thì khi mọi người quay phim thì lưu ý điều này nhé. Đó. Nó cứ hơi giật, nó không được độ chuyển, nó không được mượt lắm như ống kính của hãng. Cái này cũng phải thôi, với tầm giá rẻ này thì không thể mong chờ một cái tốc độ lấy nét cũng như khả năng lấy nét tương tích lấy nét với máy hãng một cách hoàn hảo được. Về MF ống kính thì khá là mượt, đặc biệt chúng ta có một cái vòng cao su dài và to ở trên này thì việc lấy nét bằng MF khá là mượt, cũng như cái việc mà breathing của nó không bị quá nhiều. Nói chung con này dùng MF để quay phim khá là ngon đấy, không phải là tệ như mọi người nghĩ đâu. Đó, mọi người có thể xem trong video này nhé. Về màu sắc thì đây là một cái phương diện khá là cảm quan của người test. Thì với mình thì đây là một chiếc ống kính có màu sắc khá là ổn, đặc biệt cái màu của nó ra hơi hướng hồng một chút, chụp cực kỳ thích hợp cho việc chụp ảnh chân dung. Còn để trực quan hơn cho người xem cũng như các bạn đang phân vân thắc mắc thì mình sẽ để hai bức ảnh ở đây. Một bức ảnh được chụp từ ống kính Fujifilm chính hãng và một bức ảnh chụp từ chiếc Sigma 30 f1.4 này nhé, để mọi người có thể cái nhìn trực quan nhất. Mọi người hãy để lại comment phía dưới rằng mọi người thích màu của ống kính Fujifilm hơn hay là Sigma hơn nhé.
để anh em có thể cùng bàn luận. Về độ nét thì mình sẽ test trên chiếc máy ảnh Fujifilm X-T30 với cảm biến 24 megapixel nhé. Tại khẩu độ f1.4, độ nét ở tâm ảnh cực kỳ ngon, tương phản ổn. Đi tới di ảnh thì độ nét bị giảm đi một chút, cũng như độ tương phản thì bị giảm hẳn. Tại khẩu độ f1.8, độ nét gần như hoàn hảo, tương phản gần như hoàn hảo. Nói chung tại f1.8 hay f2 thì chiếc ống kính này cực kỳ nét tại tâm ảnh. Đi đến di ảnh tại f1.8 thì sẽ vẫn gặp một số hiện tượng liên quan đến quang sai, làm cho độ nét không được căng mắt. Tương phản đã tốt hơn rất nhiều so với f1.4. Xuống tới f2.8 về tâm ảnh khỏi phải nghĩ nữa, nét căng đét và độ tương phản tuyệt vời. Tại di ảnh độ nét đã được cải thiện đáng kể, tương phản cũng vậy. Xuống tới f4, độ nét tại di ảnh đã đến mức hoàn hảo, tương phản hoàn hảo. F5.6 cũng vậy, f8 cũng vậy, không có thay đổi nhiều. F11 cũng vậy. Số với F16 thì độ nét sẽ bị giảm đi và tương phản bị giảm đi do hiện tượng quang sai khi khép khẩu quá sâu. Tóm lại, đây là một chiếc ống kính có độ nét cực kỳ cao. Kể cả tại f1.4, tâm ảnh vẫn nét căng, thoải mái đáp ứng những việc như chụp ảnh chân dung hay chụp ảnh đường phố mà dành cho những người thích ảnh nét. Xuống tới f4 thì ảnh nét hoàn hảo từ tâm đến rìa. Độ nét hoàn hảo và tương phản hoàn hảo này sẽ giữ đến khi ống kính được giảm tới f16 và sẽ bắt đầu gặp hiện tượng giảm độ nét cũng như mất dần tương phản đi do cái hiện tượng quang sai khi khép khẩu quá sâu. Đánh giá về độ nét này thì không có gì để chê, đặc biệt cho trong tầm giá 5-6 triệu dành cho máy ảnh Fujifilm thì vô đối. Về khả năng xóa phông thì đây là một trong những ưu điểm lớn của chiếc ống kính này. Khẩu độ lớn tới f1.4 cho khả năng xóa phông tách bạch rõ ràng, background đằng sau xóa phông khá là mượt. Kể cả gặp những background mà có nhiều thứ linh tinh phức tạp đằng sau thì ống kính vẫn thể hiện tốt. Hình dạng bokeh ở ống thì nó không được tròn trịa lắm, kể cả tại gần tâm ảnh thì nó cũng chỉ ở mức bình thường. Như mọi người thấy ảnh ở đây, càng về phía dưới ảnh thì bokeh càng ngày càng bị biến dạng thành những hình nó không gọi là hình bầu dục hay là hình oval gì nữa mà nó khá là méo. Thì mình sẽ để ảnh ở đây và mọi người thể tự cảm nhận nhá, còn đấy là cảm quan của mình. Đây là hình ảnh của ống kính khi phơi sáng. Tại khẩu f1.4 thì không có việc sắc cả, bởi vì bản chất thì cũng ít người dùng khẩu độ này để phơi sáng. Xuống tới f2.8 cũng vậy, tia khá là xấu. Số f4 cũng vậy. F5.6 thì bắt đầu có hình dạng tia rõ ràng nhưng không được sắc cho lắm. Dùng để phơi sáng thì ở mức tạm được. Xuống tới f8 tia rõ ràng hơn nhưng cũng khá là xấu, không được nét căng. Xuống tới f11 tia khá là rõ ràng, khá sắc nét và đặc biệt chiếc ống kính này thì thực sự rất nhiều tia. Xuống tới f16 tia rõ ràng hơn nhưng khi lên ảnh thì mình không ưng cái tia này lắm, đặc biệt là cho ảnh phơi sáng, bởi vì tia của chiếc ống kính này có thêm nhiều về đằng sau, nó không được rõ nét như những chiếc ống kính chuyên dành cho phong cảnh khác. Nói chung nếu mà dành để dùng để phơi sáng thì chiếc ống kính này ở mức tạm chấp nhận được, không phải là một chiếc ống kính lý tưởng dành cho phơi sáng, đặc biệt với cái hiệu ứng tia này của nó khá là nhiều và nhìn trông khá là rối mắt. Còn bạn thì thấy tia của chiếc ống kính này như nào? Để lại bình luận ở phía dưới nhé. Nhận xét về viền tím thì chiếc ống kính này cũng có khá viền tím. Khi chụp ảnh ở dưới những ánh sáng bình thường như ánh đèn trong nhà hay là trời nắng nhẹ một chút thì viền tím hiện lên không nhiều. Nhưng khi ở dưới những ánh sáng mạnh, đặc biệt khi mọi người chụp trong những ngày hè này thì viền tím xuất hiện khá đấy. Nói chung khi dùng chiếc ống kính này các bạn nên tránh những ánh sáng quá mạnh, bởi vì nó sẽ gây nên viền tím khá nhiều. Còn những cái điều kiện bình thường thì cái hiện tượng xuất hiện viền tím kể cả khi mình mở khẩu tại f1.4 thì nó không ảnh hưởng quá nhiều đến ảnh. Còn đây là về flare ống kính khi mọi người muốn quay phim hay chụp ngược sáng thì đây là hình dạng flare nó sẽ xuất hiện nhá. Những cái bóng mờ xuất hiện khá là nhiều, đặc biệt càng hướng về phía nguồn sáng thì cái độ biến dạng của hình ảnh nó xuất hiện khá, tạo nên cái vầng hào quang khá là khó chịu cho mắt người nhìn. Về flare thì mình không đánh giá cao chiếc ống kính này. Ok, chúng ta cùng đến với phần kết luận. Thì đầu tiên về điểm mạnh chiếc ống kính này đó chính là độ nét cực kỳ cao. Tại f1.4 nét căng tâm ảnh, cũng như xuống tới f4 thì gần như hoàn hảo từ tâm đến rìa rồi. Điểm mạnh thứ hai đó chính là khả năng xóa phông. F1.4 mà nên khả năng xóa phông khá là ngon, dành cho chụp chân dung thì tuyệt vời luôn. Cuối cùng là một cái điểm mạnh của nó so với ống hãng, đó chính là về giá. 5-6 triệu cho một chiếc ống kính mirrorless có khẩu độ f1.4 tiêu cự dễ chụp thì đây là mức giá hợp lý đáng để đầu tư. Còn về nhược điểm nó thì sẽ là về khả năng lấy nét khi tương tích với máy ảnh Fujifilm. Dùng để chụp bình thường thì vẫn ok, bắt được khoảnh khắc ngon. Nhưng mà về khi quay phim thì sẽ gặp một số hiện tượng khá là khó chịu. Đặc biệt với những người khó tính thì mình nghĩ chiếc ống kính này không phù hợp dành cho quay phim lắm. Còn đâu những bạn nào mà quay phim cơ bản, không cần yêu cầu quá nhiều cái việc mà mình di chuyển khi quay phim, đi lại khi quay phim thì chiếc ống kính này dùng để quay phim rất là ổn, bởi vì chất lượng hình ảnh mang lại của nó cực kỳ tuyệt vời. Ngoài ra thì chiếc ống kính này có tiêu cự là 30mm, góc nhìn khi lắp trên những chiếc ảnh crop này là khoảng 45mm thì nó cũng không phù hợp lắm cho việc chụp ảnh phong cảnh hay là phơi sáng.
như mình đã show ở trong video thì khả năng khuây sáng của chiếc ống kính này cũng không quá tốt. Tóm lại, đây là một chiếc ống kính hợp lý dành cho những bạn mà thích chụp chân dung hay là một người mới bắt đầu muốn chụp tất cả mọi thứ mà cần một chiếc ống kính cao cấp, chất lượng ngon mà trong tầm giá rẻ hơn ống hãng, thì đây là một lựa chọn cực kỳ đáng đồng tiền, đáng để đầu tư nhá. Đặc biệt so với phiên bản trước thì có nâng cấp thêm gioăng cao su. Mình cực kỳ thích khi các hãng làm ra những chiếc ống kính có độ hoàn thiện cao như này. Tóm lại, dùng máy ảnh Fujifilm cần tìm một chiếc ống kính khoảng tầm 5 triệu 6 triệu mà có thể chụp được đa dạng mọi thứ, đa dạng thể loại, đặc biệt chụp chân dung ngon, chụp đêm ngon thì Sigma 30 f1.4 ngàm Fuji X là một lựa chọn đáng cân nhắc, đáng chọn đấy. Nếu các bạn thấy video này hay hữu ích, hãy để lại cho chúng mình một like, một subscribe nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video này. Mình là Admin Thắng đến từ kênh Kiên Nguyễn.